Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta cố gắng không nghĩ đến một con voi màu hồng? Điều này có thể sẽ không khả thi. Bởi vì ngay khi con voi hồng xuất hiện trong tâm trí chúng ta không thể loại bỏ nó bằng cách không suy nghĩ về nó một cách có ý thức. Và chúng ta càng cố gắng loại bỏ nó thì nó càng tồn tại dai dẳng. Việc so sánh con voi thường được sử dụng để cho thấy việc loại bỏ những suy nghĩ xâm nhập bằng cách miễn cưỡng là khó khăn như thế nào. Nhưng chúng ta cũng có thể sử dụng ví dụ này như một phép ẩn dụ về cách chúng ta tiếp cận sự bất mãn với cuộc sống. Con voi màu hồng, trong trường hợp này, đại diện cho sự không hài lòng chung của chúng ta, có thể biểu hiện dưới dạng những cảm xúc tiêu cực như buồn bã, căng thẳng, tức giận hoặc buồn chán. Trớ trêu thay, càng cố gắng để bớt bất mãn thì chúng ta càng trở nên bất mãn hơn. Vì vậy, có phải khuynh hướng đầu tư quá nhiều vào việc thoát khỏi sự bất mãn, cố gắng hạnh phúc, cố gắng hài lòng chính xác là lý do khiến chúng ta không làm như vậy? Ở đây chúng ta thấy nghịch lý của sức mạnh ý chí, vốn là nền tảng của quy luật nỗ lực đảo ngược còn được triết gia Alan Watts gọi là luật đảo ngược. Định luật đảo ngược cho rằng càng theo đuổi một điều gì đó thì chúng ta càng đạt được điều ngược lại với điều mình thực sự muốn và chúng ta càng cảm thấy thất vọng. Hay nói một cách đơn giản, chúng ta càng cố gắng thì càng ít có khả năng thành công. Mặt khác, khi chúng ta ngừng cố gắng, chúng ta sẽ có được thứ mình muốn. Vì vậy, nếu chúng ta muốn ngừng nghĩ về con voi màu hồng, trong trường hợp này, hãy từ bỏ cuộc đấu tranh của mình và để cho mong muốn thoát khỏi nó của mình cạn kiệt là một giải pháp nghịch lý. Thay vì cố gắng loại bỏ con voi khỏi suy nghĩ của mình một cách mạnh mẽ, chúng ta để nó tự tiêu tan bằng cách để nó yên. Bây giờ, chính xác thì luật đảo ngược này hoạt động như thế nào trong thực tế? Hay cụ thể hơn, làm thế nào chúng ta có được thứ mình muốn, bằng cách không cố gắng đạt được thứ mình muốn? Video này khám phá quy luật đảo ngược và bản chất nghịch lý của nó, cũng như nguyên nhân dẫn đến sự bất mãn liên tục của chúng ta trong cuộc sống và cách chúng ta có thể giải phóng bản thân khỏi nó. Làm sao chúng ta có thể có được thứ mình muốn mà không cần cố gắng để có được nó? Đây dường như là một cách làm bất khả thi và vô lý, đặc biệt là trong một thế giới mà chúng ta đã quen phấn đấu và nỗ lực để đạt được điều mình mong muốn. Ý chí là một giải pháp khả thi để có được những thứ ở thế giới bên ngoài. Ví dụ, nếu chúng ta muốn trở nên giàu có, theo nghĩa có thật nhiều tiền, rất có thể chúng ta phải nỗ lực để có được một số tiền nhất định sẽ phân loại chúng ta là giàu. Và nếu muốn chạy marathon, chúng ta cần nỗ lực cần thiết để rèn luyện sức chịu đựng đến mức có thể chạy một quãng đường dài như vậy. Nhưng quy luật ngược không hẳn là về những thành tựu trần thế, nếu có thì nó cũng vượt qua chúng. Đó là việc đạt được những gì chúng ta thực sự muốn. Đó là con đường tắt dẫn tới những điều quý giá, thứ mà tất cả chúng ta đều theo đuổi, trở thành người tốt. Nhưng điều quý giá đó là gì? Đó có phải là sự giàu có? Có phải đó là tình yêu? Đó có phải là tình bạn? Đó có phải là một cuộc sống trường thọ và khỏe mạnh? Dù những điều đó có vui thú, nhưng chúng chỉ là hàng nhái rẻ tiền của hàng thật. Đó là những thứ mà chúng ta tin rằng sẽ dẫn chúng ta đến những gì chúng ta tìm kiếm. Nhưng, như quy luật ngược đã chỉ rõ, chúng ta càng tìm kiếm thì càng tìm thấy ít hơn. Càng theo đuổi những hoàn cảnh bên ngoài này, chúng ta càng rời xa những gì mình thực sự mong muốn. Vậy chúng ta mong muốn điều gì? Chúng ta có mong muốn hạnh phúc không? Và nếu vậy thì hạnh phúc là gì? Đó có phải là thứ mà chúng ta có được thông qua những thứ như tình yêu và của cải vật chất? Theo Alan Watts, chúng ta không biết mình thực sự muốn gì vì không thể định nghĩa được nó. Tôi trích dẫn. Tại sao bạn không thực sự biết mình muốn gì? Hai lý do khiến bạn không thực sự biết mình muốn gì là, thứ nhất, bạn đã có nó. Thứ hai, bạn không biết chính mình, bởi vì bạn không bao giờ có thể biết. Đức Chúa Trời không bao giờ là đối tượng cho sự hiểu biết của chính Ngài, giống như con dao không tự cắt, lửa không tự cháy, ánh sáng không tự chiếu sáng. Kết thúc trích dẫn. Vì vậy, phải chăng điều chúng ta tìm kiếm đã bị che mờ bởi việc chúng ta tìm kiếm nó? Và rằng chúng ta đang tìm kiếm thứ gì đó mà chúng ta không thể xác định được. Nhưng nếu đúng như vậy, tại sao chúng ta vẫn tiếp tục tìm kiếm? Tình trạng khó khăn của con người là một ảo tưởng tập thể cho chúng ta biết rằng việc có được những thứ bên ngoài hoặc thay đổi hoàn cảnh bên ngoài, từ đồ vật sang tiền bạc, cho đến việc điều chỉnh cơ thể theo những thay đổi của khung cảnh, về cơ bản sẽ giải phóng chúng ta khỏi cảm giác thiếu thốn. Định luật đảo ngược cho chúng ta thấy điều ngược lại là đúng. Chúng ta cảm thấy thiếu thốn vì bất mãn với hoàn cảnh hiện tại. Sự bất mãn của chúng ta càng lớn thì chúng ta càng đau khổ.
Chúng ta càng cần thay đổi nhiều để hài lòng thì chúng ta càng ít hài lòng. Hãy tưởng tượng rằng bạn đã đặt ra cho mình một mục tiêu, đó là bạn muốn trở thành triệu phú và tin rằng điều này sẽ khiến bạn hạnh phúc. Đặt mục tiêu như vậy không chỉ có nghĩa là phải nỗ lực rất nhiều mới đạt được sự hài lòng, điều đó cũng có nghĩa là việc rời xa mục tiêu đó khiến bạn không vui vì bạn nhận ra mình kém cỏi như thế nào so với những gì bạn mong muốn. Hay như tác giả sách bán chạy Mark Manson đã nói, theo đuổi thứ gì đó chỉ củng cố thêm sự thật rằng ngay từ đầu bạn đã thiếu nó. Bạn càng khao khát trở nên giàu có, bạn càng cảm thấy nghèo và không xứng đáng, bất kể bạn thực sự kiếm được bao nhiêu tiền. Kết thúc trích dẫn. Vì vậy, nếu bạn tăng số tiền cần thiết để được hạnh phúc, bạn sẽ càng cảm thấy thiếu thốn hơn và sau đó còn đau khổ hơn. Nhưng nếu bạn hạ thấp ngưỡng đó xuống một cách đáng kể, cảm giác thiếu tự tin của bạn sẽ giảm đi vì cột gôn mục tiêu được dịch chuyển đến gần vị trí của bạn hơn nhiều. Tuy nhiên, chúng ta vẫn chọn đặt mục tiêu cao, đôi khi vượt xa vị trí hiện tại của chúng ta, và khi làm như vậy, cảm giác thiếu thốn của chúng ta ngày càng sâu sắc và dai dẳng. Xu hướng của con người liên tục theo đuổi nhiều hơn như một phương pháp chữa trị cơn ngứa, đồng thời duy trì cơn ngứa đó bằng chính việc theo đuổi đó, có vẻ phi logic. Và đó chính xác là trường hợp của triết gia người Đức Arthur Schopenhauer. Schopenhauer kết luận rằng chúng ta muốn những gì chúng ta muốn bởi vì, giống như bất kỳ thứ gì khác trong vũ trụ, chúng ta là đại diện cho ý chí sống hay đơn giản là ý chí. Schopenhauer lập luận rằng ý chí là một sự phấn đấu liên tục, vô hướng, phi logic khiến chúng ta phải sống một cuộc đời đau khổ không thể kết thúc bằng bất cứ điều gì mà thế giới đưa ra. Vì điều này, chúng ta muốn nhiều hơn những gì chúng ta cần một cách bệnh lý, bị thúc đẩy bởi cảm giác thiếu thốn không ngừng. Tâm trí cảm thấy thiếu thốn vì nó tin rằng thời điểm hiện tại là không đủ, thiếu một cái gì đó, nhưng nó không biết đó là gì. Và do đó, chúng ta tiếp tục trốn tránh những gì đang có, lao vào những viễn cảnh mà chúng ta cho là thú vị hơn. Nhưng khi đến đó, cuối cùng chúng ta lại thấy mình rơi vào trạng thái bất mãn giống như lúc chúng ta cố gắng trốn thoát. Schopenhauer đã nhận định và tôi xin trích dẫn. Như vậy, mọi niềm vui mãnh liệt cũng là một sai lầm và ảo tưởng, vì không có điều ước đạt được nào có thể mang lại sự thỏa mãn lâu dài. Kết thúc trích dẫn. Theo Schopenhauer, ý chí là lý do khiến chúng ta phấn đấu, ý chí là lý do tại sao chúng ta tìm kiếm. Nhưng làm theo nó không bao giờ thỏa mãn, bởi chính ý chí chính là thứ khiến chúng ta không đạt được điều mình mong muốn. Schopenhauer cho rằng cách duy nhất để thực sự hài lòng là phủ nhận ý chí, dẫn đến trạng thái hạnh phúc, trống rỗng, không còn phấn đấu. Nói cách khác, hãy ngừng cố gắng để có được nó và bạn sẽ có được nó. Anh ta không tích trữ, và do đó anh ta có rất nhiều, anh ta trông có vẻ đơn độc, nhưng có rất nhiều người xung quanh anh ta. Trong cách cư xử của mình, anh ta cảm thấy thoải mái, nhàn nhã và không lãng phí gì cả. Anh ta không làm gì cả, và cười nhạo những người thông minh và khéo léo. Tất cả đàn ông đều tìm kiếm hạnh phúc nhưng lại cảm thấy trọn vẹn trong thân phận không hoàn hảo của mình. Kết thúc trích dẫn. Chấp nhận sự không hoàn hảo và bạn cảm thấy hoàn hảo. Chấp nhận sự cô đơn và bạn cảm thấy hài lòng một mình. Hãy cố gắng trở nên hoàn hảo và bạn không hoàn hảo. Cố gắng đừng cô đơn, bạn sẽ đau khổ một mình. Chấp nhận một trải nghiệm tiêu cực là một trải nghiệm tích cực. Nhưng chiến đấu với trải nghiệm tiêu cực có nghĩa là bạn phải chịu đựng gấp đôi. Khi bạn cố gắng nổi lên trên mặt nước, bạn sẽ chìm, nhưng khi bạn cố gắng chìm, bạn sẽ nổi, Alan Watts nói. Tương tự như vậy, khi bạn cố gắng chìm vào giấc ngủ, nỗ lực của bạn sẽ khiến bạn tỉnh táo. Chỉ khi bạn ngừng cố gắng, bạn mới ngủ thật êm. Và khi bạn nín thở, bạn sẽ mất nó. Nhưng khi bạn để nó đi ra, nó vẫn tiếp tục. Khi chúng ta ngừng cố gắng để được hạnh phúc, chúng ta sẽ hạnh phúc vì chúng ta không cần gì ngoài những gì đang có. Khi chúng ta ngừng cố gắng trở nên giàu có, chúng ta sẽ sống sung túc vì chúng ta hài lòng với những gì mình có và bất cứ thứ gì trên đó đều là phần thưởng. Vì vậy, cách duy nhất để có được thứ chúng ta muốn là không muốn nó. Và đó là điều luật đảo ngược dạy chúng ta. Có một câu chuyện thiền minh họa ý tưởng nghịch lý này bằng cách giải thích cách chúng ta có thể làm sạch nước đục. Hãy tưởng tượng có một cái ao nước đục và chúng ta muốn nhìn thấy đáy của nó. Chúng ta có thể khuấy nước hoặc cố gắng loại bỏ gợn bùn bằng tay, nhưng cách này sẽ không hiệu quả. Cách duy nhất để nhìn thấy đáy của nó là không làm gì cho đến khi bùn giảm bớt và nước trong. Bùn tượng trưng cho những ham muốn, suy nghĩ, sự bất mãn của chúng ta. Việc khuấy động nước và nỗ lực xua tan đám bùn tượng trưng cho sự bám víu vào hạnh phúc của chúng ta. Thấy đấy, tượng trưng cho sự hài lòng,
điều này chỉ xảy ra khi chúng ta để yên cho nước và để bùn tự tan đi. Do đó, hãy ngừng cố gắng để có được nó và bạn sẽ có nó. Nhận thức được sự vận hành của quy luật đảo ngược không có nghĩa là chúng ta không bao giờ nên đặt mục tiêu, không bao giờ có tham vọng hoặc không bao giờ theo đuổi sự thay đổi. Có lẽ có vô số lý do khiến chúng ta nên thay đổi và không nên chấp nhận hiện trạng. Tuy nhiên, luật đảo ngược dạy chúng ta đừng để bị lừa bởi ý tưởng cho rằng việc theo đuổi hạnh phúc sẽ dẫn đến hạnh phúc. Nó hoàn toàn ngược lại. Và với nhận thức đó, chúng ta có thể bước vào trạng thái hạnh phúc, vô dục, đó thường xuyên hơn một chút. Bởi vì, như Alan Watts đã nói, bí ẩn của cuộc sống không phải là một vấn đề cần giải quyết mà là một thực tế cần trải nghiệm. Cảm ơn bạn đã xem.